3 lần rồi. Tên khốn, đã 4 lần rồi. Anh có thôi đi không? Người vợ 3 năm của anh, vì ánh trăng sáng mà đòi ly hôn. Anh tức giận tiêm cho cô ấy 4 mũi. Sau khi ly hôn, anh dựa vào thực lực của mình mà phất lên như diều gặp gió. Còn cô ấy lại phát hiện ra cái gọi là ánh trăng sáng thực chất là ánh trăng đen. Bắt đầu cuộc rượt đuổi, căn phòng xa hoa trong nhà tang lễ. Trên chiếc giường lớn mềm mại, anh ấm ức nhìn cô gái trước mặt. Anh cũng không muốn. Nhưng Tô Thành Tuyết, anh đã thích em 7 năm rồi. Nghĩ đến việc ngày mai chúng ta ly hôn. Từ nay về sau em sẽ ngả vào vòng tay của Kỳ Trạch Phong. Anh đau lòng đến không thở nổi. Tô Thành Tuyết nhất thời im lặng. Lần cuối cùng nghe Tô Thành Tuyết đồng ý. Anh không kịp nói gì, vội vàng ôm Tô Thành Tuyết, thân hình thơm tho mềm mại ấy vào lòng. Tô Thành Tuyết nũng nịu nói. Giọng cô ấy đẹp đến khó tin. 3 giây sau, trận chiến kết thúc. Tô Thành Tuyết mệt mỏi ngủ thiếp đi. Anh không buồn ngủ, châm một điếu thuốc. Anh không thể hiểu nổi, sao mình lại xuyên không được chứ? Kiếp trước anh là một tài xã hội đen, chỉ vì quá thành công mà chính phủ cho ăn kẹo đồng. Kết quả là khi mở mắt ra lần nữa, linh hồn đã nhập vào một người trùng tên. Lúc đầu anh có chút vui mừng. Một là anh được tái sinh, hai là Tô Thành Tuyết quá quyến rũ. Nhưng chưa vui được bao lâu, thì Tô Thành Tuyết đã đòi ly hôn. Đặc biệt là khi biết đối phương vì người đàn ông khác mà đòi ly hôn, anh lập tức khó chịu. Thế là chuyện sau đó xảy ra. Dù sao thì anh cũng không phải là người thích chịu thiệt. Sau khi hút xong điếu thuốc, anh nằm xuống cạnh Tô Thành Tuyết. Tô Thành Tuyết vô thức nép vào lòng anh, ngoan ngoãn như một chú mèo. Sáng hôm sau, Tô Thành Tuyết vừa mở mắt ra, đã nhìn thấy gương mặt quen thuộc của anh. Đi, anh cười rồi. Tô Thành Tuyết vừa xấu hổ vừa tức giận lườm anh. Sao em ngay cả khi tức giận cũng quyến rũ đến vậy? Anh, làm sao bây giờ? Bỗng nhiên có chút không nỡ ly hôn với em. Đương nhiên không phải là thật sự không nỡ, anh chỉ hơi thèm muốn cơ thể cô ấy. Đặc biệt là đôi chân trắng nõn quyến rũ kia. Mặc tất vào thì đúng là muốn mạng người. Tô Thành Tuyết tức giận ngay lập tức. Mình vì ly hôn mà cho tên khốn này 20 triệu không còn để hắn ngủ với mình 5 lần. Đồ khốn. Tôi nói cho anh biết, hôm nay nhất định phải ly hôn. Tô Thành Tuyết tức giận nói. Kỳ Trạch Phong hôm nay sẽ trở về. Tô Thành Tuyết không muốn trước khi anh ấy về, vẫn chưa giải quyết xong chuyện của mình. Anh cười, lỡ sau khi ly hôn em lại phát hiện người em thích là anh thì sao? Nói trước, một khi đã ly hôn, anh sẽ không bao giờ quay lại với em. Cho dù lúc đó em có quỳ xuống cầu xin anh cũng sẽ không thèm liếc nhìn em. Tô Thành Tuyết cười lạnh. Tôi thích anh. Anh còn không bằng một sợi tóc của Kỳ Trạch Phong. Còn một tôi quỳ xuống cầu xin anh. Anh sướng sao? Anh đã bị chọc giận. Trực tiếp ôm thân thể thơm tho mềm mại của Tô Thành Tuyết vào lòng mình. Tô Thành Tuyết hoảng hốt, đồ khốn. Gần trưa, hai người từ cục dân chính bước ra. Tư thế đi của Tô Thành Tuyết cực kỳ kỳ lạ. Nếu không phải vì Kỳ Trạch Phong tối nay sẽ về, Tô Thành Tuyết hôm nay thật sự không muốn đi ly hôn. Không còn cách nào, sáng nay lại bị tên khốn này ngủ 2 lần. Cơ thể cô ấy có cảm giác như bị xuyên thủng. Thật sự rất đau. Tô Thành Tuyết nhìn tờ giấy ly hôn trong tay, tâm trạng rất phức tạp. Nhìn vẻ mặt đắc ý như gió xuân của Lâm Trạch, Tô Thành Tuyết lập tức khó chịu. Lâm Trạch, bây giờ chúng ta đã ly hôn rồi. Trước 3 giờ chiều dọn đồ của anh đi cho tôi. Nghe thấy chưa? Anh gật đầu. Đối với anh mà nói, Tô Thành Tuyết chỉ là một người lạ xinh đẹp mà thôi. Anh không có tình cảm gì với cô ấy. Còn nữa, sau này không được làm phiền tôi. Cũng không được nói với bất kỳ ai rằng chúng ta đã kết hôn. Rất ít người biết chuyện hai người kết hôn. Ngay cả bố mẹ Tô Thành cũng không biết chuyện này. Anh lại gật đầu. Thấy anh ngoan ngoãn như vậy, Tô Thành Tuyết càng thêm khó chịu. Cô ấy vốn nghĩ tên khốn này ít nhất cũng sẽ nói vài câu níu kéo. Nhưng anh lại không nói một lời. Anh không có gì muốn nói với tôi sao? Tô Thành Tuyết tức giận hỏi. Có, trong lòng Tô Thành Tuyết thoáng qua một tia đắc ý. Vậy thì nói mau, có thể làm thêm một lần nữa không? Anh hỏi một cách nghiêm túc. Cút, Tô Thành Tuyết tức giận mắng. Anh cười. Tùy tiện véo má trắng nõn của Tô Thành Tuyết.
Bảo trọng nhé, cô đơn thì gọi cho anh. Nhưng nói trước, anh không thích phụ nữ đã từng bị người khác động vào. Dù chỉ là nắm tay cũng không được. Tô Thanh Tuyết đứng ngây người một lúc lâu không thể hoàn hồn. Đi chưa được bao xa, một chiếc xe thể thao hào nhoáng đã chặn trước mặt anh. Sau đó anh nhìn thấy một người phụ nữ trẻ trung nóng bỏng bước xuống xe, rồi lắc lư vòng ba đi đến bên cạnh anh. Trời ơi, cô ấy đẹp quá, rất giống một nữ diễn viên trên màn ảnh. Tự xưng là Gia. Anh và Tô Thanh Tuyết ly hôn rồi. Anh ngơ ngác nhìn cô gái xinh đẹp trước mặt, đầu óc quay cuồng. Ký ức của chủ cũ ùa về như thủy triều. Cô gái trước mặt tên là Thẩm Điềm Lệ, là tiểu thư nhà họ Thẩm ở Hải Thành, kẻ thù không đội trời chung với Tô Thanh Tuyết. Anh hoàn hồn, mỉm cười nhìn cô ấy. Ly hôn rồi. Cô ấy đề nghị, đương nhiên là tôi đề nghị. Anh nỡ sao? Thẩm Điềm Lệ cười hỏi. Anh thở dài, vốn không nỡ, nhưng nghĩ đến việc em xinh đẹp hơn cô ấy, anh lại nỡ rồi. Thẩm Điềm Lệ cười khúc khích. Tôi cứ tưởng anh là một kẻ nhàm chán. Không ngờ, anh lại có mặt hài hước như vậy. Anh gật đầu tán thành. Em có biết không? Anh ngoài đẹp trai ra, chỉ còn lại hài hước, dí dỏm, phóng khoáng. Thẩm Điềm Lệ lại được một phen cười lớn. Anh cười nói, ngoài trời nắng quá, hay là lên xe nói chuyện đi. Thẩm Điềm Lệ cười nhìn anh một cái, quay người lên ghế phụ. Nói đi, tìm tôi có chuyện gì? Anh hỏi thẳng. Nhưng lời nói là dành cho Thẩm Điềm Lệ. Nhưng mắt anh lại dán vào đôi chân mặc tất da mỏng của cô ấy. Thẩm Điềm Lệ bắt gặp ánh mắt táo bạo và phóng túng của anh, cười hỏi, chân em đẹp không? Đẹp như chân giả. Anh không tin trên đời lại có đôi chân hoàn hảo như vậy. Anh có thể sờ thử để xác nhận không? Anh nói một cách nghiêm túc. Ha ha ha, Thẩm Điềm Lệ cười đến nghiêng ngả. Tên này để được sờ chân mình mà lại có thể nói ra những lời như vậy, đúng là vô liêm sỉ. Tên này có thật sự gan to bằng trời không? Được thôi, anh sờ đi. Anh không nói hai lời liền định ra tay. Thẩm Điềm Lệ vội vàng đẩy tay anh ra. Đồ lưu manh. Em hỏi anh thật sự nỡ ly hôn với Tô Thanh Tuyết sao? Không nỡ cũng đành chịu. Cô ấy không thích anh giả vờ buồn bã nói. Anh cũng đừng buồn. Theo em thấy, việc hai người ly hôn, người thiệt thòi nhất là Tô Thanh Tuyết. Dù sao thì cô ấy cũng mất đi một người yêu cô ấy sâu đậm, còn anh chỉ mất đi một người không yêu anh. Em nói đúng, nhưng anh buồn quá. Có thể cho anh một cái ôm yêu thương không? Anh muốn chết à? Dám chiếm tiện nghi của tôi? Thẩm Thiên Lệ cười đấm nhẹ vào anh. Nói đi, anh tìm tôi có chuyện gì? Anh có muốn trả thù Tô Thanh Tuyết không? Trả thù thế nào? Ở bên em. Anh thầm vui mừng, đây là phần thưởng của người xuyên không sao? Vừa đi khỏi Tô Thanh Tuyết đã gặp Thẩm Điềm Lệ. Sao, anh thích tôi à? Anh cũng dám nghĩ nhỉ? Em làm anh buồn rồi, đừng buồn, biết đâu sau này em sẽ thích anh. Xin hỏi chữ thích này là thanh 3 hay thanh 4? Thẩm Thiên Lệ hiểu ngay, cô ấy cười mắng, Lâm Trạch, anh đúng là đồ lưu manh. Không cẩn thận để em thấy bộ mặt thật của anh rồi. Thẩm Điềm Lệ lại được một phen cười. Trước đây cô ấy không tiếp xúc nhiều với anh, cứ nghĩ anh là người cổ hủ. Nhưng không ngờ anh lại thú vị đến vậy. Anh cười, nói em là sau khi nói ở bên em trả thù Tô Thanh Tuyết. Đây là kiểu trả thù gì vậy? Cô ấy không thích tôi, cô ấy không thích anh, nhưng lại có tính chiếm hữu rất cao. Hơn nữa, nếu anh ở bên người khác, có thể sẽ không kích thích được cô ấy. Nhưng ở bên em thì chắc chắn được. Dù sao thì chúng ta cũng là kẻ thù không đội trời chung. Anh nghĩ xem, hai người vừa ly hôn đã ở bên em. Nếu cô ấy biết được, chắc sẽ tức đến hộc máu mất. Có lý, nhưng mà làm vậy thì em được lợi gì? Có chứ, nhưng cô ta tức hộc máu là em vui rồi. Thế nào, làm không? Thẩm Điềm Lệ đắc ý nói. Không làm, sao vậy? Không nỡ làm cô ấy tức chết à? Không phải, ý tôi là phải thêm tiền. Ha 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 ha. Thẩm Điềm Lệ cười lớn, được thôi. Sau khi xong việc, em sẽ cho anh 10 triệu. Đồng ý, đi.
Chúng ta bây giờ sẽ đến trước mặt cô ấy khoe khoang một phen. Chuyện này không vội. Trước tiên hãy đi dọn nhà với em đã. Được thôi, hai người cùng nhau trở về biệt thự của Tô Thanh Tuyết, nhưng Thẩm Điềm Lệ không vào. Theo lời cô ấy nói, cô ấy không muốn bước vào địa bàn của Tô Thanh Tuyết. Kết hôn với Tô Thanh Tuyết 3 năm, đồ đạc của anh ít đến đáng thương, đồ đạc nhanh chóng được dọn dẹp xong, anh không chút lưu luyến ôm đồ ra khỏi biệt thự. Chỉ có từng này đồ thôi sao? Đúng vậy, Tô Thanh Tuyết đúng là keo kiệt với anh. Ly hôn rồi mà. Cũng không cho tôi 1-2 tỷ. Thẩm Điềm Lệ cười nói. Anh dám nói thế sao? Chẳng lẽ khuôn mặt này của em không đáng giá từng đó sao? Thẩm Điềm Lệ cười khúc khích. Không chỉ 1-2 tỷ đâu. Em thích vẻ thành thật của anh. Anh cười nói. Anh định đi đâu? Về nhà à? Về nhà, nhưng không phải bây giờ. Hôm qua sau khi xuyên không, anh đọc ký ức của chủ cũ, mới biết cậu ta sống quá nhu nhược. Cậu ta vốn là thiếu gia thật của nhà họ Lâm, năm 4 tuổi bị người giúp việc đưa đi chơi, bị bọn buôn người bắt cóc, sống vật vờ ở nông thôn 16 năm mới được tìm thấy. Lúc đầu Lâm Trạch cũng được sống những ngày tốt đẹp, nhưng ngày vui ngắn chẳng tay. Thiếu gia già mà họ nhận nuôi bắt đầu giở trò, không vu khống Lâm Trạch đánh hắn, thì cũng là oan uổng Lâm Trạch bắt nạt hắn. Cậu ta vì muốn ở lại nhà đó, liên tục khúm núm xin lỗi, nhưng đổi lại là sự quá đáng của thiếu gia già. Trong một lần thiếu gia già tự mình lăn xuống cầu thang, vu oan cho chủ cũ đẩy hắn. Chủ cũ bị bố mẹ ruột mù quáng và ngu ngốc của mình trong cơn tức giận đuổi ra khỏi nhà họ Lâm. Hôm qua đọc đến đoạn ký ức này, anh tức điên, nhưng anh đã thay thế chủ cũ. Tất nhiên phải đòi lại công bằng cho cậu ta. Vậy anh ở nhà em đi. Lúc đó Tống Tín Tuyết thấy hai ta sống chung, chắc chắn sẽ tức đến hộc máu. Thẩm Điềm Lệ cười nói. Quả nhiên, Thẩm Điềm Lệ, em chính là hiện thân của vẻ đẹp và lòng tốt. Thẩm Điềm Lệ được lời nói này làm cho bật cười. Đi với em đi, ngoài đẹp trai ra, chỉ còn lại hài hước, dí dỏm, phóng khoáng thưa ngài Lâm Trạch. Tuân lệnh, cô Thẩm Điềm Lệ xinh đẹp quyến rũ. Hai người nói cười vui vẻ bước vào biệt thự bên cạnh. Đúng là kẻ thù không đội trời chung, mua nhà cũng phải gần nhau. Anh ở đâu? Trên lầu. Vậy em muốn ở phòng bên cạnh anh. Thẩm Điềm Lệ cười hỏi, tại sao? Đương nhiên là muốn bảo vệ em rồi. Em xinh đẹp như vậy, lỡ có kẻ xấu đột nhập, anh ở phòng bên cạnh cũng có thể bảo vệ em ngay lập tức. Anh nghĩ nhiều rồi. An ninh của khu biệt thự này cực kỳ nghiêm ngặt, đến con chim cũng không bay vào được. Thẩm Thiên Lôi nói. Cho dù không có kẻ xấu, chắc chắn vẫn có gián. Mưa gió sấm chớp chắc chắn vẫn có. Thẩm Điềm Lệ lại bị anh chọc cười. Ánh mắt của tên này liên tục quét qua người mình. Đã sớm đoán đứng suy nghĩ của hắn, nhưng Thẩm Điềm Lệ không ghét hắn. Đừng thấy cô ấy trông ngầu, tính cách phóng khoáng, nhưng Thẩm Điềm Lệ tuyệt đối không phải là người lẳng lơ, tùy tiện. Thẩm Điềm Lệ cười hỏi, nói đi. Có phải anh thèm muốn cơ thể em không? Trời, em biểu hiện rõ ràng vậy sao? Thẩm Điềm Lệ cười khúc khích, vây tay với anh. Anh bước tới vài bước, Thẩm Điềm Lệ ghé miệng vào tai anh. Muốn ngủ với em thì hãy chinh phục em đi. Nếu anh chinh phục được em sẽ cho anh ngủ mỗi ngày. Hương thơm cơ thể quyến rũ phả vào mũi. Cậu em trai suýt nữa thì gặp bà nội. Không được sao? Thẩm Điềm Lệ cười lớn. Không phải. Tên này từ khi nào lại trở nên lưu manh như vậy? Nhưng ánh mắt anh nhìn cô lại rất trong sáng, khiến cô không thể nào ghét nổi cái vẻ lưu manh của Lâm Trạch. Muốn thuyết phục tôi à? Được thôi, từ bây giờ tôi sẽ chấm điểm cho anh. Khi nào anh đạt 100 điểm, tôi sẽ cho anh ngủ. Vậy bây giờ em được bao nhiêu điểm rồi? Không điểm. 6 giờ tối, Tô Thanh Tuyết mặc váy dài màu đỏ xuất hiện ở sân bay. Nhiều người nhìn cô với ánh mắt tham lam, thân hình nóng bỏng đó. Nhưng Tô Thanh Tuyết không hề để tâm, cô chỉ muốn gặp ánh trăng sáng mà cô đã yêu 5 năm. Lúc này, một gương mặt quen thuộc nhưng xa lạ bước tới. Mặc bộ vesti, trông như một công tử lịch lãm. Tô Thanh Tuyết cười, cô ấy cảm thấy ly hôn với anh là đúng đắn. Khoảnh khắc Kỳ Trạch Phong nhìn thấy Tô Thanh Tuyết, mắt anh ta sáng lên. 3 năm không gặp, Tô Thanh Tuyết xinh đẹp hơn anh ta tưởng tượng. Đặc biệt là thân hình của cô ấy, thật quyến rũ. Kỳ Trạch Phong nhanh chóng bước đến trước mặt Tô Thanh Tuyết, dùng ánh mắt trìu mến nói, Tuyết Tuyết, lâu rồi không gặp. Đúng vậy, lâu rồi không gặp. Kỳ Trạch Phong dang rộng vòng tay tiến tới, nhưng lúc này, bên tai Tô Thanh Tuyết vang lên giọng nói của Lâm Trạch. Anh không thích phụ nữ đã từng bị người khác động vào, dù chỉ là nắm tay cũng không được.
Tô Thanh Tuyết vô thức lùi lại vài bước, tránh cái ôm của Kỳ Trạch Phong. Kỳ Trạch Phong ngẩn người, đây là ý gì? Đến cả một cái ôm cũng không cho sao? Xin lỗi, em hơi không quen. Tô Thanh Tuyết đài này nói. Nói thì nói vậy, nhưng trong lòng Tô Thanh Tuyết đã mắng Lâm Trạch 100 lần. Kỳ Trạch Phong dịu dàng nói, là lỗi của anh. Ở nước ngoài lâu quá, quen với cách cư xử ở đó rồi. Em hiểu, đi thôi, em đã đặt chỗ ở nhất phẩm hiên rồi. Thanh Tuyết, em vẫn chu đáo như mọi khi. Được người mình thích khen, lòng Tô Thanh Tuyết ngọt ngào. Hai người ra khỏi sân bay. Kỳ Trạch Phong đang định ngồi vào ghế phụ, Tô Thanh Tuyết đột nhiên nói anh ngồi hàng ghế sau đi. Không biết tại sao, cô rất không quen. Kỳ Trạch Phong ngồi ở vị trí ghế phụ. Ghế phụ của cô chỉ có Lâm Trạch từng ngồi. Kỳ Trạch Phong sững người. Thanh Tuyết, em nói vậy là có ý gì? Cái đó, em hơi ngại một chút. Tô Thanh Tuyết cứng đầu giải thích. Kỳ Trạch Phong mỉm cười rồi ngồi vào hàng ghế sau. Đi thôi. Trên đường, Kỳ Trạch Phong dịu dàng nói, Thanh Tuyết, mấy năm nay đã để em chịu thiệt thòi rồi. Cũng ổn, xem ra Lâm Trạch vẫn còn biết điều. Các đàn ông đó không nhân cơ hội bắt nạt em. Trong đầu Tô Thanh Tuyết hiện lên cảnh bị tên khốn đó mù cung 7 lần. Cô cảm thấy vô cùng ấm ức lúc em kết hôn với anh ta. Ta nói rõ là hôn nhân hợp đồng, cho nên anh ta cũng coi như an phận. Vậy thì tốt rồi. Tối nay anh ta có đến không? Không đâu, em đã ly hôn với anh ta rồi. Và cũng cảnh cáo anh ta không được làm phiền em. Thật ra anh lại thấy có thể để cậu ta qua đây tụ tập một chút. Dù sao chúng ta cũng là bạn học cùng lớp mà. Kỳ Trạch Phong tỏ ra khá rộng lượng, nói thôi bỏ đi. Em còn sợ anh ta làm ảnh hưởng không khí nữa. Không sao đâu, dù gì cũng là bạn học một thời. Kỳ Trạch Phong, anh vẫn rộng lượng như ngày nào. Tô Thanh Tuyết không kìm được mà cảm thán. Trong mắt Kỳ Trạch Phong lóe lên một nụ cười đắc ý. Nhưng hắn không phải là người rộng lượng. Sở dĩ cứ nhất quyết đòi Lâm chẳng qua là muốn sỉ nhục anh mà thôi. Thời đại học, Lâm Trạch đã cướp đi danh hiệu hát bo trường của hắn, đoạt đi tất cả hào quang thuộc về hắn. Vì vậy Kỳ Trạch Phong rất hận Lâm Trạch. Nửa tiếng sau, hai người đến nhà hàng nhất phẩm tiên. Tô Thanh Tuyết đang định nói chuyện, nhưng ở phía không xa, hai bóng người đột nhiên lọt vào mắt cô. Giây tiếp theo, gương mặt Tô Thanh Tuyết lập tức bùng lên lửa giận. Hai người đó chính là Lâm Trạch và Thẩm Thiên Lệ. Hai người họ thân mật như một cặp tình nhân. Cảnh tượng này khiến trái tim Tô Thanh Tuyết đau đến gần như không thở nổi. Kỳ Trạch Phong nhìn theo ánh mắt của Tô Thanh Tuyết, rồi toàn thân run lên. Cái vòng eo thon đó, đôi chân dài được bọc trong tất đen, đúng là gợi cảm chết tiệt. Ấy, kia không phải Lâm Trạch sao? Thanh Tuyết, sao cậu ta có thể như vậy? Vừa mới ly hôn với em đã mặn nồng với người phụ nữ khác. Hơn nữa người phụ nữ kia, nhìn qua đã biết không phải người đứng đắn. Kỳ Trạch Phong ra vẻ bênh vực cho Tô Thanh Tuyết, trông rất bất bình, miệng thì nói như vậy, nhưng ánh mắt của hắn lại chỉ muốn dán chặt lên người Thẩm Thiên Lệ, thật là nóng bỏng. Nếu có thể ngủ với cô ta một lần, chắc sẽ sướng đến tận mây xanh. Tô Thanh Tuyết kìm nén cơn giận trong lòng nói, cô ấy không phải người không đứng đắn. Cô ấy tên là Thẩm Thiên Lệ, là tiểu thư nhà họ Thẩm. Gia tộc họ Thẩm ở cả cái thành phố Hải Thành này đều là gia tộc lớn có số có mã. Hơn nữa còn là kẻ thù không đội trời chung với nhà chúng em. Kỳ Trạch Phong trong lòng run lên một cái. Lâm Trạch, tên súc sinh này, dựa vào đâu mà lại may mắn như vậy? Lại có thể tán tỉnh được tiểu thư nhà họ Thẩm. Thanh Tuyết, anh thấy không đáng cho em. Kỳ Trạch Phong căm phẫn nói. Nhưng trong lòng, đã bắt đầu tính toán làm thế nào để tán tỉnh Thẩm Thiên Lệ. Chẳng qua chỉ là một món đồ bỏ đi mà em không cần thôi. Hơn nữa, Thẩm Thiên Lệ ở bên anh ta cũng chỉ là để chọc tức em mà thôi. Nghe lời Tô Thanh Tuyết nói, Kỳ Trạch Phong trong lòng vui như điên. Nếu đã như vậy, mình tán tình chẳng phải sẽ dễ như trở bàn tay sao? Nghĩ đến đây, Kỳ Trạch Phong cố ý gọi lớn. Lâm Trạch, lâu rồi không gặp. Anh đang cùng Thẩm Thiên Lệ dùng con mắt nghệ thuật thảo luận về vài bộ phim hành động tình cảm. Đột nhiên nghe có người gọi tên mình. Anh quay người lại liếc nhìn, anh nhận ra ngày hắc nguyệt quang của Tô Thanh Tuyết. Kỳ Trạch Phong, nhưng điều khiến anh ngạc nhiên là gã này lại là một kẻ bất lực. Kiếp trước sau khi bị hãm hại, anh đã gặp được một lão già có y thuật xuất thần nhập hóa. Theo ông học được một chút y thuật, anh cố ý hỏi, anh là Kỳ Trạch Phong? Ồ, ra là anh à? Sao bây giờ anh lại trở nên xấu xí thế này? Hơn nữa thân thể còn như bị rút cạn sinh lực. Xem ra ở nước ngoài chơi bời cũng ác liệt lắm nhỉ?
Kỳ Trạch Phong nghe mà tim đập thình thịch. Tên xúc sinh này làm sao biết được tất cả những chuyện này? Lẽ nào cậu ta đã điều tra mình? Tuyệt đối không thể để Tô Thanh Tuyết biết chuyện này. Nếu không thì mình làm sao mà tán tỉnh cô ấy được nữa? Cậu vẫn thích đùa như ngày nào nhỉ? Kỳ Trạch Phong có chút chột dạ, vội vàng chuyển chủ đề. Lâm Trạch, người đẹp này là bạn gái sao? Bạn gái Thẩm Thiên Lệ. Thẩm Thiên Lệ mỉm cười nói. Nắm đấm của Tô Thanh Tuyết siết chặt lại. Cô biết Thẩm Thiên Lệ đang cố tình chọc tức mình, nhưng lại không thể kiềm chế được. Chào cô Thẩm. Tôi là Kỳ Trạch Phong. Kỳ Trạch Phong ra vẻ lịch lãm nhìn Thẩm Thiên Lệ. Ồ, ra anh chính là Bạch Nguyệt Quang của Tô Thanh Tuyết à? Nói rồi Thẩm Thiên Lệ còn vẻ mặt chế giễu liếc nhìn Tô Thanh Tuyết một cái. Sự thù hằn trong mắt Tô Thanh Tuyết càng đậm hơn. Không dám nhận, chỉ là có may mắn được Thanh Tuyết yêu mến. Nghe nói trước đây anh cùng bạn gái ra nước ngoài rồi. Kỳ Trạch Phong trong lòng vui mừng, không ngờ rằng mỹ nhân trước mặt lại còn quan tâm đến mình. Cô ta có phải là có ý gì với mình không nhỉ? Kỳ Trạch Phong giả vờ u sầu thở dài một hơi. Tuổi trẻ bồng bột, cứ ngỡ là người tốt, lại không ngờ là kẻ cặn bã lòng dạ đen tối. May mà ông trời yêu ái. Khi ngoảnh đầu nhìn lại, phát hiện ra bến đỗ của tôi vẫn ở nguyên chỗ cũ đợi tôi. Thẩm Thiên Lệ bật cười, gã này thật là... Tô Thanh Tuyết cũng thật là mắt mù rồi. Một người xuất sắc như Lâm Trạch thì không cần, lại cứ nhất quyết nhớ nhung cái thứ này. Tô Thanh Tuyết, khi cô khóc, Kỳ Trạch Phong nín thở, con ngươi gần như không đủ dùng. Đúng là gợi cảm chết đi được. Không được, mình nhất định phải tán đổ cô ta. Đến lúc đó ngày nào cũng hành hạ cô ta trên giường. Lâm Trạch, cậu thật có phúc. Anh cũng có phúc mà. Lâm Trạch liếc nhìn Tô Thanh Tuyết rồi nói. Kỳ Trạch Phong cười cười, chúng ta đều là những người có phúc. Nếu đã gặp nhau rồi, cùng nhau ăn một bữa đi. Anh định từ chối, nhưng lời còn chưa kịp nói ra, bên cạnh đã vang lên giọng của Thẩm Thiên Lệ. Được thôi, Kỳ Trạch Phong trong lòng lại vui mừng. Không biết có phải là ảo giác của hắn không? Hắn luôn cảm thấy Thẩm Thiên Lệ dường như có ý với mình. Anh biết Thẩm Thiên Lệ muốn chọc tức Tô Thanh Tuyết, nhưng anh không có chút hứng thú nào với việc này. Thẩm Thiên Lệ, chúng ta đừng làm phiền. Kỳ Trạch Phong và bạn gái anh ta dùng bữa nữa. Tôi nghĩ cô Tô cũng không muốn bị chúng ta làm phiền đâu nhỉ. Tô Thanh Tuyết tức đến muốn hộc máu. Tối qua còn ngủ chung giường với mình, miệng không ngớt gọi bảo bối. Bây giờ ly hôn rồi lại gọi xa lạ như vậy. Gọi mình là cô Tô thì cũng thôi đi. Anh ta lại còn nói mình không muốn bị làm phiền. Mình sợ bị anh ta làm phiền từ bao giờ, sao thế? Không muốn tiền nữa à? Anh không nói tôi cũng quên mất. Mau trả tiền đi. Ăn cơm xong tôi sẽ đưa cho anh. Nói xong Tô Thanh Tuyết nhanh chóng đi vào phòng riêng. Anh thờ ơ quan sát mọi thứ trong phòng. Được trang trí rất lộng lẫy, cứ như là để cầu hôn vậy. Nhưng đối với anh thì không sao cả. Dù sao anh cũng chỉ thích cơ thể của cô. Nhưng Tô Thanh Tuyết đột nhiên có chút hối hận vì đã làm quá long trọng. Bởi vì cô cảm thấy dưới vẻ ngoài bình tĩnh của anh, chắc chắn lòng đau như cắt. Nhưng cảm giác khó chịu này vừa xuất hiện đã biến mất không dấu vết. Cô thấy Thẩm Thiên Lệ không biết đã nói gì vào tai anh, nói một câu gì đó, rồi anh liền bật cười sảng khoái. Thẩm Thiên Lệ của thực đã nói với anh một câu. Cô ấy nói là Tô Thanh Tuyết nếu biết cái gọi là Bạch Nguyệt Quang của cô ta thực ra là Hắc Nguyệt Quang, liệu có tức đến hộc máu không? Anh hỏi cô ấy Hắc Nguyệt Quang nghĩa là gì? Thẩm Thiên Lệ cười và nhỏ giọng nói với anh. Bạch Nguyệt Quang này của Tô Thanh Tuyết, nhà sắp phá sản rồi. Hơn nữa hắn ở nước ngoài ăn trời chắc táng, còn nợ không ít tiền bên ngoài. Bây giờ đang rất cần một người đổ vỏ. Nghe cô ấy giải thích, anh cười và hạ giọng nói. Đâu chỉ là tức đến hộc máu, mà là sụp đổ luôn ấy chứ. Đó cũng là do cô ta đáng đời. Sao nào? Lát nữa anh định vạch trần bộ mặt thật của Kỳ Trạch Phong à? Tôi đâu có tốt bụng như vậy. Hơn nữa, nếu bây giờ vạch trần, Tô Thanh Tuyết sẽ chỉ cảm kích tôi thôi. Cô ta sẽ không sụp đổ đâu. Đợi đến khi bọn họ mặn nồng. Tinh trông như đã mặn ngoài, còn em thì vạch trần mới thú vị chứ. Anh đúng là một con hồ ly tinh thâm độc. Anh đang khen tôi đấy à? Không rõ ràng sao? Nhìn hai người thân mật như vậy, Tô Thanh Tuyết tức giận đến mặt mày xa sầm. Anh không để ý đến sắc mặt của Tô Thanh Tuyết, chỉ mải mê cắm đầu vào ăn. Hết cách rồi, chưa đầy 24 giờ đã làm 7 lần. Có làm mày cũng không chịu nổi. Kỳ Trạch Phong thấy anh cứ mải ăn, liền có chút nghi hoặc. Lâm Trạch, cậu như là mấy trăm năm rồi chưa được ăn vậy. Hết cách rồi, từ tối qua đến trưa nay, tôi đã liên tục làm rất nhiều việc nặng.
Bây giờ cần phải bổ sung năng lượng gấp. Kỷ Trạch Phong cứ tưởng lời anh nói là về việc dọn nhà. Việc nặng đúng là tốn sức lực, cậu phải ăn nhiều vào. Kỷ Trạch Phong giả vờ quan tâm nhưng thực chất là chế nhạo. Anh giả vờ không nghe ra ý tứ trong lời hắn, ngẩng đầu nhìn Kỷ Trạch Phong một cái. Được thôi, dù anh không nhìn Tô Thanh Tuyết, nhưng lúc này mặt cô đã đỏ bừng. Tim đập rất nhanh. Bữa ăn kết thúc trong bầu không khí ngượng ngùng. Anh lên xe của Thẩm Thiên Lệ. Đêm xuân đáng giá ngàn vàng. Tôi và Lâm Trạch không làm phiền hai người nữa. Nói xong Thẩm Thiên Lệ nhanh chóng lên xe, nhấn ga một cái rồi biến mất trong màn đêm. Tô Thanh Tuyết tức đến muốn hộc máu. Mình nói muốn hiến thân cho Kỷ Trạch Phong từ bao giờ. Nhìn theo hướng chiếc xe biến mất, trong lòng cô bỗng cảm thấy trống rỗng một cách kỳ lạ. Thanh Tuyết, chúng ta cũng đi thôi. Kỷ Trạch Phong bên cạnh cắt ngang dòng suy nghĩ của cô. Tô Thanh Tuyết kìm nén sự bực bội trong lòng nói. Được, trên đường về. Tô Thanh Tuyết có chút lờ đáng. Trong đầu toàn là hình ảnh Lâm Trạch và Thẩm Thiên Lệ. Đang làm gì? Lâm Trạch, tên khốn đó, liệu có hôn Thẩm Thiên Lệ cung nhiệt như đã hôn mình tối qua không? Anh ta liệu có giống như tối qua, ngủ với mình mà ngủ với Thẩm Thiên Lệ không? Càng nghĩ Tô Thanh Tuyết càng cảm thấy bực bội. Thanh Tuyết, chúng ta đang đi đâu vậy? Đến khách sạn, có thể đến nhà em được không? Thú thật là anh không quen ở khách sạn lắm. Tô Thanh Tuyết khẽ nhíu mày. Cô bất giác cảm thấy khó chịu khi đưa Kỷ Trạch Phong về nhà mình. Đó là nhà của cô và Lâm Trạch. Tô Thanh Tuyết chưa từng đưa bất kỳ người khác giới nào đến đó. Vài ngày nữa đi. Tại sao? Kỷ Trạch Phong có chút không vui. Trong nhà đâu đâu cũng là dấu vết sinh hoạt của Lâm Trạch. Em sợ anh sẽ không thích, nên để người dọn dẹp trước đã. Kỷ Trạch Phong thầm vui sướng. Đến khách sạn, Tô Thanh Tuyết đã đặt một phòng tổng thống. Cô cảm thấy Kỷ Trạch Phong xứng đáng với căn phòng như vậy. Kỷ Trạch Phong khi thấy cảnh này, trong lòng vô cùng kinh ngạc và vui mừng. Hắn không ngờ Tô Thanh Tuyết lại thực sự thích mình đến tận xương tủy. Kỷ Trạch Phong càng cảm thấy Tô Thanh Tuyết chính là miếng thịt béo trên thớt của mình. Chỉ cần cố gắng một chút là tối nay có thể chiếm được cô. Nghĩ đến cảnh mình tung hoành trên thân thể quyến rũ của Tô Thanh Tuyết, Kỷ Trạch Phong đã kích động đến run cả người. Hắn thậm chí đã nghĩ xong, đến lúc đó sẽ chụp thật nhiều ảnh Tô Thanh Tuyết đang rên rỉ dưới thân mình, rồi gửi hết cho thằng liếm cẩu Lâm Trạch kia. Thanh Tuyết, lên phòng nói chuyện một lát đi. Anh thật sự có rất nhiều tâm sự muốn nói với em. Anh muốn nói với em rằng anh rất hối hận. Anh muốn nói với em rằng anh yêu em tha thiết. Kỷ Trạch Phong ánh mắt dịu dàng, giọng điệu thâm tình nói. Để mai đi, hôm nay em hơi mệt. Tô Thanh Tuyết biết mình nên đồng ý với Kỷ Trạch Phong, nhưng bây giờ cô thực sự không có chút tâm trạng nào. Cô chỉ muốn biết tên khốn Lâm Trạch đang làm gì. Kỷ Trạch Phong tức đến muốn chửi thề. Hắn thật sự muốn hỏi Tô Thanh Tuyết, em không thích tôi nữa à? Nhưng hắn lại sợ làm Tô Thanh Tuyết nổi giận, hậu quả hắn không gánh nổi. Tô Thanh Tuyết bây giờ là cọng rơm cứu mạng duy nhất của hắn. Thôi được rồi, vậy em về sớm nghỉ ngơi đi. Kỷ Trạch Phong giả vờ tủi thân nhưng lại rất thấu hiểu nói. Tô Thanh Tuyết khi thấy vẻ mặt của hắn, trong lòng chợt dấy lên một chút cảm giác áy náy. Anh cũng nghỉ sớm đi. Sáng mai khi anh tỉnh giấc, sẽ thấy được món quà em tặng anh. Em rất mong anh sẽ thích nó. Được, vậy mai gặp. Tô Thanh Tuyết đáp lời, nhìn theo hướng Tô Thanh Tuyết rời đi. Trong mắt Kỷ Trạch Phong lấy lên một tia độc ác. Cùng lúc đó, dưới sự dẫn dắt của Thẩm Thiên Lệ, anh bước vào quán Ba Dạ Mi. Nhìn những cô gái xinh đẹp gợi cảm trước mặt, anh cảm thấy mình cuối cùng cũng được sống lại. Thẩm Thiên Lệ rót cho Lâm Trạch một ly rượu, nâng ly và nói, chúc mừng anh được tái sinh. Xin lỗi, cuối cùng cô cũng có cơ hội ra tay với tôi rồi. Đúng vậy, cô đúng là cái gì cũng dám nói. Tôi không chỉ dám nói, chỉ cần anh cho tôi cơ hội, tôi còn dám làm nữa là... Làm gì? Làm người đàn ông của cô. Vậy thì anh phải thể hiện thật tốt. Tôi chắc chắn sẽ thể hiện tốt. Anh nhếch mép cười. Thẩm Thiên Lệ nhìn người đàn ông trước mặt. Giây phút này cô cảm thấy anh không giống với bất kỳ ai cô từng gặp. Khiêu vũ đi, anh đặt ly rượu xuống nói. Hả? Cái gì? Anh nắm lấy bàn tay ngọc ngà của Thẩm Thiên Lệ, kéo cô vào sàn nhảy. Sự cọ sát cơ thể khiến Thẩm Thiên Lệ cứng đờ người. Gã này đúng là gan to bằng trời. Từ nhỏ đến lớn, cô chưa từng tiếp xúc gần gũi với người khác giới như vậy. Thẩm Thiên Lệ đang định đẩy Lâm Trạch ra, thì đột nhiên nhìn thấy Tô Thanh Tuyết đang nhìn mình và Lâm Trạch với ánh mắt tóe lửa. Khóe miệng Thẩm Thiên Lệ nhếch lên, rồi cô phối hợp uốn lượn theo cơ thể của anh. Nhìn thấy cảnh này, Tô Thanh Tuyết bùng nổ. Cô đi thẳng vào giữa sàn nhảy, đẩy mạnh Thẩm Thiên Lệ ra, rồi nắm tay anh định kéo ra ngoài. Nhưng anh đã hất tay cô ra, ghé miệng vào tai Tô Thanh Tuyết.
Cô Tô, cô muốn làm gì? Tên khốn, anh đi theo tôi. Tôi có chuyện muốn nói với anh. Chúng ta đã ly hôn rồi. Tôi không có gì muốn nói với cô cả. Tô Thanh Tuyết tức đến muốn hộc máu. Tên khốn này không phải đã thích mình 7 năm sao? Sao vừa ly hôn đã lạnh nhạt với mình như vậy? Đi theo tôi, nói chuyện xong tôi sẽ chuyển tiền cho anh. Tô Thanh Tuyết nén cơn giận trong lòng nói. Anh quay đầu đi thẳng ra ngoài. Dù sao anh cũng không phải gác ma. Tôi không có hứng thú với tiền. Anh định đi, Thẩm Thiên Lệ không chịu. Anh véo nhẹ lên gò má quyến rũ của cô. Sao có thể chứ? Đợi tôi một lát, sẽ quay lại ngay. Chúng ta tiếp tục nhảy. Tô Thanh Tuyết thấy vậy chỉ muốn chặt tay anh. Vậy anh nhanh lên nhé. Đừng để em đợi lâu. Thẩm Thiên Lệ mỉm cười nói. Được, bên ngoài quán bar. Anh thờ ơ hỏi. Nói thật, anh không thể hiểu nổi. Bây giờ cô ta không phải nên đang cùng Bạch Nguyệt Quang của mình củi khô lửa bốc, làm những chuyện giống như anh và cô ta đã làm tối qua sao? Giờ lại đến tìm mình thì là có ý gì? Nhưng nghĩ đến thân thể rượu dã của Quý Trạch Phong, chẳng lẽ đã xong trận rồi sao? Cả bất tài vô dụng đó không thỏa mãn được cô ta, nên mời đến tìm mình. Nghĩ đến đây, anh bất giác muốn rời xa Thẩm Điềm Ly. Tô Tinh Tuyết nén giận nói, không thể nào. Khốn kiếp, anh đừng chọc giận tôi. Hừ. Anh như thể vừa nghe được một trò cười lớn nhất thiên hạ. Cô Tô, lời này của cô cũng tiêu chuẩn kép quá rồi đấy. Cô vì Bạch Ngọc Quang mà ly hôn với tôi, lại không cho phép tôi tìm Thẩm Điềm Ly sao? Tô Tinh Tuyết bị câu nói này chặn họng không nói nên lời. Cô tức đến toàn thân run rẩy. Khốn kiếp. Cô ta tìm anh là để chọc giận tôi. Anh cũng biết chúng ta là kẻ thù không đội trời chung. Thế này đi, nếu anh rời xa cô ta, tôi bằng lòng cho anh thêm 1.000 vạn. Anh khoanh tay trước ngực, ánh mắt kỳ cục nhìn Tô Thanh Tuyết. Cô Tô, tôi thấy cô lạ thật đấy. Cô rõ ràng không thích tôi. Hơn nữa đối với cô mà nói, tôi chắc chỉ là một nhân vật nhỏ bé không đáng kể. Nếu đã như vậy, thì dù tôi có ở bên Thẩm Điềm Ly cũng không chọc giận được cô chứ. Hay là cô thích tôi rồi? Tô Tinh Tuyết khinh bỉ cười lạnh. Tôi thích anh. Anh đang mơ mộng hão huyền gì vậy? Tôi nói cho anh biết, người tôi thích là Quý Trạch Phong. Còn anh thì kiếp sau cũng không có khả năng. Rất tốt, tôi nhớ kỹ lời cô nói rồi. Chúc cô và Quý Trạch Phong đầu bạc răng long. Đừng tìm tôi nữa. Cứ vậy đi. Còn về 1.000 vạn kia, cô muốn cho thì cảm ơn. Không muốn cho cũng không sao. Cứ coi như là phí biểu diễn tối qua của cô. Nói xong, anh lướt qua cô ta đi về phía quán bar. Khốn kiếp, anh đứng lại cho tôi. Tô Tinh Tuyết vừa xấu hổ vừa tức giận gào lên. Anh không để ý đến cô ta, đi thẳng vào quán bar, nhìn bóng lưng biến mất của anh. Trái tim Tô Tinh Tuyết truyền đến một cơn đau nhói. Cô còn thấy mình dường như sắp mất đi thứ quan trọng nhất cuộc đời. Tô Tinh Tuyết vốn định về thẳng nhà, nhưng cô sợ anh và Thẩm Điềm Ly sẽ làm chuyện mà tối qua mình đã làm với anh. Tô Tinh Tuyết mang theo cơn tức giận quay lại quán bar. Cô ta ngồi vào một góc, lén nhìn hai người. Cô ta đi rồi. Anh gật đầu. Cô ta nói gì với anh vậy? Cô ta nói hối hận rồi, muốn tái hôn với tôi. Tôi nói thẳng với cô ta là không thể nào. Đời này tôi chỉ thích một mình em thôi, Thẩm Điềm Ly. Oa, cảm động quá. Thẩm Điềm Ly cười rất qua loa. Biết ngay là không lừa được em mà. Anh thẳng thắn thừa nhận. Cô ta biết tôi ở bên em là để kích động cô ta. Muốn tôi rời xa em, để tôi rời xa em. Cô ta bằng lòng cho tôi thêm 1.000 vạn. Em đoán được rồi. Thẩm Điềm Ly cười nói, nhưng tôi từ chối rồi. Thật hay giả vậy? Nói nhảm, nếu tôi đồng ý với cô ta, thì bây giờ tôi còn ngồi đây uống rượu với em sao? Cũng đúng, làm sao đây? Lần này em thật sự hơi cảm động rồi đấy. Cảm động không bằng hành động. Đi nào, chúng ta tìm một nơi, dùng con mắt nghệ thuật để thưởng thức cơ thể của nhau. Thế nào? Anh đúng là đồ hạ lưu. Cảm ơn, tôi không chỉ hạ lưu, tôi còn là một lão dê già. Thẩm Điềm Ly cười đến mức ngả nghiêng. Tên này đúng là một tên lưu manh chính hiệu. Ở phía xa, nhìn cơ thể hai người dần áp sát vào nhau. Tô Thanh Tuyết tức đến nắm chặt tay. Cô ta lấy điện thoại ra, nhanh chóng gửi cho anh một tin nhắn, rời xa Thẩm Điềm Ly. Tôi cho anh 5.000 vạn. Anh hơi sững sờ khi thấy tin nhắn, để anh rời xa Thẩm Điềm Ly. Cô ta lại nỡ cho anh 5.000 vạn. Trong góc, Tô Tinh Tuyết nhìn anh chằm chằm, mong chờ câu trả lời của anh. Nhưng cảnh tượng tiếp theo khiến Tô Tinh Tuyết tức muốn nổ tung. Chỉ thấy Thẩm Điềm Ly kéo tay anh, vừa nói vừa cười rời khỏi quán bar. Tô Tinh Tuyết vội vàng đuổi theo. Vừa ra khỏi quán bar, đã thấy Thẩm Điềm Ly trong xe.
chủ động hôn anh. Tô Tinh Tuyết hoàn toàn bùng nổ. Thực ra anh không hề hôn Thẩm Điềm Ly, chỉ là Thẩm Điềm Ly cố ý áp sát vào má anh, khiến Tô Thanh Tuyết có ảo giác như vậy. Anh nhìn khuôn mặt tuyệt đẹp trước mắt. Sao nào, muốn hôn à? Thẩm Điềm Ly mỉm cười quyến rũ, đấm nhẹ anh một cái, rồi ngồi lại vị trí cũ. Ngay lúc này, Thẩm Điềm Ly đột nhiên quay đầu nhìn Tô Thanh Tuyết. Khoảnh khắc hai người nhìn nhau qua cửa sổ, Thẩm Điềm Ly mỉm cười liếm đôi môi đỏ mọng. Tô Thanh Tuyết tức đến nổ phổi, tức giận đi về phía chiếc xe. Lúc này có người đột nhiên lên xe của Thẩm Điềm Ly, rồi nhanh chóng rời khỏi hiện trường. Tô Thanh Tuyết đùng đùng lửa giận lái xe đuổi theo. Trong xe, anh nhìn ra ngoài cửa sổ, suy nghĩ về con đường tiếp theo của mình. Đang nghĩ gì vậy? Thẩm Điềm Ly mỉm cười hỏi. Tôi đang nghĩ xem tiếp theo mình nên làm gì. Hành tinh này rất giống với trái đất năm 14. Có phần mềm video nhưng không có đu yên. Có giao đồ ăn nhưng qua hình thức gọi điện thoại. Những tình huống tương tự có rất nhiều. Thế giới này đối với anh như một vùng đất chưa được khai phá, có thể tùy ý khai thác. Nhưng vấn đề là không có vốn. Sao? Có cảm giác khủng hoảng à? Đúng vậy, ai cũng biết. Tôi bị đuổi khỏi gia tộc, lại còn ly hôn. Điều buồn nhất là không có tiền. Tôi phải kiếm tiền. Vậy anh đến công ty của tôi làm không? Thẩm Điềm Ly cười nói, được, em định trả lương năm cho tôi bao nhiêu? Anh muốn bao nhiêu? Tùy tiện vài trăm triệu đi. Sao anh không đi cướp luôn đi? Nói thì dễ, anh lấy ra một khẩu súng từ trong quần, rồi chĩa vào Thẩm Điềm Ly. Cướp đây, giao tiền của cô ra. Thẩm Điềm Ly giả vờ sợ hãi, thưa ngài. Tôi không có tiền. Vậy cô có gì? Tôi chỉ có khuôn mặt xinh đẹp và thân hình quyến rũ. Anh có muốn không? Vừa nói vừa liếc mắt đưa tình với anh. Cô đúng là một yêu tình. Thôi bỏ đi, tôi không hứng thú với cơ thể của cô. Thẩm Điềm Ly khúc khích cười. Trước ngực rung rinh hai của Đào Căng Mọng. Anh có thấy mắt mình không đủ dùng không? Sao mình không mọc thêm 4 đôi mắt nhỉ? Rất nhanh đã về đến biệt thự. Hai người vừa bước vào biệt thự, Tô Tinh Tuyết đã thẳng gấp trước cửa biệt thự của Thẩm Điềm Ly. Nhìn bóng lưng hai người biến mất, Tô Thanh Tuyết lập tức lấy điện thoại gọi cho anh. Trong biệt thự, anh thấy cuộc gọi của Tô Thanh Tuyết, vốn định cúp máy luôn, nhưng nghĩ lại tối qua mới ngủ với người ta 7 lần. Bây giờ đã không nghe điện thoại, có chút qua cầu rút ván. Anh Lô, khi nghe thấy giọng anh từ điện thoại, Tô Tinh Tuyết bất giác có xúc động muốn khóc. Cô còn tưởng anh sẽ không nghe điện thoại của mình. Tôi đang ở trước cửa biệt thự của Thẩm Điềm Ly, ra đây. Cô nam của nữ không tiện lắm. Có chuyện gì cứ nói trong điện thoại đi. Cô nam của nữ, Tô Thanh Tuyết tức muốn nổ tung. Bây giờ anh ta ở với Thẩm Điềm Ly thì là cô nam của nữ. Tối qua lúc ngủ với mình, sao không nói là cô nam của nữ? Khốn kiếp, tại sao anh không trả lời tin nhắn của tôi? Tại sao tôi phải trả lời tin nhắn của cô? Anh, Tô Tinh Tuyết tức đến không nói nên lời. Rốt cuộc cô có chuyện gì không? Nếu không thì tôi cúp máy đây. Rời xa Thẩm Điềm Ly. Tôi cho anh 5.000 vạn. Không thể nào, Tô Thanh Tuyết lập tức suy sụp. Tên khốn này, hôm qua vì 1.000 vạn mà có thể ly hôn với mình. Bây giờ mình cho anh ta 5.000 vạn, anh ta cũng không chịu rời xa Thẩm Điềm Ly. Chẳng lẽ trong lòng tên khốn này, Thẩm Điềm Ly có vị trí cao hơn mình rất nhiều sao? 100 triệu, Tô Tinh Tuyết nghiến răng nghiến lợi nói. Không tin là mình đã nâng mức giá cao như vậy. Anh ta còn từ chối mình. Anh động lòng rồi, đó là 100 triệu đấy. Có số tiền này, mình có thể nhanh chóng bắt đầu đế chế kinh doanh của riêng mình. Anh đang định nói, thì Thẩm Điềm Ly ngồi bên cạnh đột nhiên ghé sát lại. Cố ý dùng giọng điệu rất quyến rũ nói. Đang tắm thì đừng gọi điện thoại nữa. Rồi nhanh chóng cúp máy. Tô Thanh Tuyết ngẩn người. Tên khốn kiếp này, dựa vào đâu mà anh ta lại tắm cùng cô ta? Tô Thanh Tuyết ngồi thụp xuống bên xe khóc nức nở. Em cúp điện thoại của tôi làm gì? Anh bực bội hỏi. Đó là 100 triệu đấy, cứ thế mà bay mất. Dù sao cũng không phải ai cũng là gác ma. Tôi chưa từng động đến tiền. Tôi không có hứng thú với tiền. Sao? Anh thật sự muốn vì 100 triệu mà rời xa tôi sao? Đó là 100 triệu đấy. Thẩm Điềm Ly bất giác cảm thấy khó chịu. Nhưng anh rõ ràng đã đồng ý với tôi rồi mà. Xin lỗi, tôi là người không có đạo đức, không có giới hạn. Thẩm Điềm Ly khúc khích cười. Tiền tôi cũng có thể cho anh. Thế này đi, sau khi xong việc tôi cho anh 200 triệu. Em nói thật chứ? Nói nhảm, dĩ nhiên là tôi nói thật. Vậy bánh thì ai mà không biết.
Thế này, em trả trước một nửa tiền cọc đi. Được thôi, sáng mai tôi sẽ ra ngân hàng chuyển cho anh. Nhưng đã nhận tiền của tôi thì phải làm việc cho tốt. Nếu để tôi biết, anh sau lưng vẫn còn liên lạc với Tô Thanh Tuyết, cẩn thận tôi xử lý anh đấy. Đừng tưởng tôi nói đùa. Bí mật nói cho anh biết, bà Trung của thế giới ngầm Hải Thành là bạn thân của tôi đấy. Để anh biến mất khỏi thế giới này chỉ là chuyện một câu nói của cô ấy mà thôi. Cô nàng này cũng ác thật. Nhưng mà anh hoàn toàn không để tâm đến lời đe dọa của cô ta. Ai mà chưa từng lăn lộn giang hồ chứ? Lão từ đây đến đạn còn từng nếm rồi, còn sợ cô nhóc này sao? Sau đó anh tùy tiện vèo má Thẩm Điềm Ly. Yên tâm, tuy tôi không có đạo đức, không có giới hạn, nhưng dù sao tôi vẫn muốn ngủ với em. Thẩm Điềm Ly đỏ mặt. Tên này sao lại to gan vậy chứ? Nói năng hạ lưu thì thôi đi, lại còn dám động tay động chân với mình. Thẩm Điềm Ly, em lại ngại ngùng rồi. Đừng nói với tôi là em lớn từng này rồi, mà chưa từng yêu ai nhé. Anh dường như đã phát hiện ra một bí mật động trời. Thẩm Điềm Ly lườm anh một cái. Không được sao, thế thì chẳng phải quá hời cho tôi rồi. Lưu manh, không thèm nói nhảm với anh nữa. Tôi đi ngủ đây. Có cần làm ấm giường không? Tại hạ chuyên làm ấm giường 25 năm. Thẩm Điềm Ly đỏ mặt, không quay đầu lại mà đi thẳng về phòng ngủ của mình, nhanh chóng lấy đồ chơi của mình ra nghịch. Phòng bên cạnh anh đang định tập kê gân để tăng sức bền. Sau khi xuyên cơ thể của Nguyên chủ yếu đến mức không chịu nổi một đòn tối qua 5 lần mà đã khiến anh kiệt sức. Phải nhanh chóng tìm lại trạng thái đỉnh cao trước đây của mình. Đàn ông đích thực ai mà chẳng bắt đầu từ 9 lần, chưa kể đến những người hâm mộ đẹp trai. Tuần tú trước màn hình điện thoại đều là những cô máy vĩnh cửu không biết mệt mỏi. Lúc này, điện thoại đột nhiên nhận được một tin nhắn từ một kẻ tên là Rác Rưởi. Này anh trai, rõ ràng anh mới là con đẻ, nhưng tại sao bố lại mua cho tôi biệt thự hàng trăm triệu chứ? Hừ, ghen tị không? Ghen tị là đúng rồi. Tôi chính là muốn anh ghen tị. Lâm Trạch, anh chỉ là một con chó hoang mất chủ. Tôi nói cho anh biết, tất cả mọi thứ của nhà họ Lâm đều là của tôi. Tôi không phải con đẻ thì đã sao? Anh cười, con tưởng mình là nguyên chủ sao? Anh không nhịn được, xem lại lịch sử trò chuyện của tên rác rưởi này với nguyên chủ. Xem xong anh tức lộn ruột, muốn đập nát chiếc điện thoại của dưới trên tay. Nhưng nghĩ lại anh đã không còn là con người cũ, nên không tiếp tục để ý đến lời khiêu khích của tên rác rưởi này. Anh tiếp tục tập kê gân. Một tiếng sau, anh nằm trên giường, suy nghĩ về mục tiêu cuộc đời tương lai của mình. Cuối cùng quyết định trước tiên phải kiếm nhiều tiền, tán nhiều gái, đoạt lại tất cả những gì nguyên chủ đã mất. Sau đó là một tên khốn vô lương tâm. Ngày hôm sau, vừa thức dậy, anh đã thấy Thẩm Điềm Ly đang mặc đồng phục kê, ngồi ăn sáng ở bàn ăn. Trên đôi chân thon dài trắng như tuyết, được bao bọc bởi lớp tất da mỏng. Mắt anh sáng rực lên, hoàn hồn lại. Anh cười tủm tỉm hỏi, chúng ta ra thẳng ngân hàng luôn sao? Đừng vội. Những gì đã hứa với anh, tôi nhất định sẽ đưa. Nhưng bây giờ, tôi còn có việc quan trọng hơn cần phải xử lý. Chuyện gì mà lại quan trọng hơn việc chuyển tiền cho tôi vậy? Một bộ phim tiên hiệp chủ lực của công ty tôi sắp được công chiếu, nhưng bài hát chủ đề vẫn chưa xong. Thời gian qua đã tìm được không ít bài hát. Hôm nay phải đi quyết định chọn bài nào. Vậy thì đúng là quan trọng. Đi thôi, trên đường đi, anh thỉnh thoảng lại liếc nhìn đôi chân mang tất da của Thẩm Điềm Ly. Thật sự rất quyến rũ. Này, dù anh là lưu manh, nhưng có thể kiềm chế một chút được không? Từ sáng đến giờ, anh đã nhìn chằm chằm vào chân tôi 17 lần rồi đấy. Thích đôi chân này của tôi đến vậy sao? Thích chứ, anh thích tất chân đúng không? Nói bậy, tôi là thích đôi chân mang tất của em. Thẩm Điềm Ly không nhịn được cười phá lên. Tên lưu manh này. Ở một nơi khác, Lâm Trạch. Tôi đau đầu quá. Nhưng đợi rất lâu mà không có ai đáp lại. Tô Tình Tuyết lúc này mới nhớ ra mình đã ly hôn với anh rồi. Hơn nữa anh cũng đã dọn đi. Cảm giác hụt hẫng to lớn lập tức ập đến. Lúc này, một tin nhắn được gửi đến. Thánh Tuyết, là anh, Trạch Phong đây. Khi nhìn thấy cái tên này, Tô Thanh Tuyết thoáng sững sờ.